Mến chào bà con cô bác cùng các bạn ở khắp mọi nơi gần xa nha. Hôm nay có dịp ghé qua cái khu thương mại này đó. Đây là một cái khu thương mại cũng của người Việt Nam mình, nằm ở trên đường Kinh, thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Và cái khu thương mại này đối diện với khu Lion đó. Nếu mà ai đi đến khu Lion nhìn sang đây thì biết thôi. Ở đây có một cái nhà hàng phở cũng rất có tiếng ở đây đó. Và bên trong đây thì cũng có một vài cái nhà hàng. Và đặc biệt thì có một cái chợ ASEAN Seafood đó. Hôm nay gia đình mình đi đến chợ này để mà mua hải sản. Nói chung là đi mua cua đó. Bởi vì hiện giờ thì đã đến mùa cua nữa rồi. Cua đang được hạ giá ở các chợ Việt Nam, đặc biệt là ở đây đó. Do vậy mà mình ghé qua đây và tiện dịp cũng ghi lại một vài nét ở đây để chia sẻ đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem và biết về cái khu này nha. Đây là một cái khu của người Việt mình, cũng rất là đẹp và có tiếng ở đây. Nói chung thì người Việt ở thành phố San Jose làm ăn rất là thành đạt. Có rất là nhiều khu thương mại của người Việt Nam mình thật sự rất là tuyệt vời. Chẳng hạn như khu Lion, và khu này là khu Sun Plaza, và đặc biệt là khu mall Orange Century Mall đó, còn gọi là Lido Sài Gòn ở miền Bắc Cali. Nói chung thì nhiều lắm. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đồng hành đi tham quan cái khu này nha. Và sau đó thì chúng ta sẽ đi vào bên trong chợ. Nên là các bạn xem đó, hiện giờ thì chuẩn bị đến gần Tết đó. Ở đây bán rất là nhiều áo dài nam nữ đều có hết. Do vậy mà ai thích mua áo dài thì mình đến đây mình có thể lựa chọn mà mua thoải mái. Và bây giờ chúng ta cùng đi xem cái khu này một lượt, và sau đó thì đi vào chợ nha. Hôm nay đi vào chợ để mua cua và rau củ quả, và tiện dịp cũng quay lại để mời bà con mình cùng xem luôn nha. Và đây là cái khu chợ ASEAN Seafood đó. Ở đây đặc biệt bán rất là nhiều hải sản tươi ngon, và rau củ quả cũng vậy. Và gia đình mình thì cũng đi chợ này rất là thường xuyên đó. Nói chung mỗi lần đi ngang cái khu này là đều ghé vào đây. Và nhiều khi đôi lúc muốn ăn cua hay hải sản thì cũng phải chạy qua cái khu này. Cho các bạn xem đó, trái cây được trưng bày phía trước trông cũng rất là đẹp mắt. Nói chung thì chợ này cũng rất là có tiếng ở đây đó, rất là nhiều năm rồi. Và hải sản thì lúc nào cũng rất là nhiều, rau củ quả thì tươi ngon. Do vậy mà ở đây người Việt mình đi cũng nhiều lắm. Và bây giờ chúng ta cùng đi vào bên trong chợ để tham quan nha. Để các bạn xem đó, rau quả ở đây đó trông rất là tươi. Và mỗi lần đến đây thì bà xã mua rau nhiều lắm. Và hôm nay thì mình đi mua cua, còn bà xã thì đi mua rau củ quả. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đồng hành đi tham quan chợ nha.
trên đây là một vài nét chia sẻ về một ngày đi chợ mua hải sản, cua và tất cả rau củ quả đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem và biết về cái khu thương mại cũng như khu chợ này. Và video cũng tương đối dài, mình xin phép được dừng ở đây nha. Xin kính chúc tất cả bà con cô bác cùng các bạn luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở nhiều video sau.